Hello các bạn, hôm nay chúng mình sẽ cùng làm cái mẫu móng nổi họa tiết dạ Hàn Quốc siêu xinh nhá. Giới thiệu cho những bạn lần đầu xem vlog của mình thì mình là Huyền Sian. Mình đã học nail ở bên Hàn Quốc của hệ thống EMI School và trường của mình thì có cả ở bên Hàn và ở bên Nga nữa. Thế nên là Huyền muốn mang cái phong cách từ bên Hàn về cho các bạn. Đây được gọi là mẫu móng dạ nổi, thì chúng mình có thể ứng dụng cái mẫu móng này vào mùa đông. Và Huyền sẽ chọn cái màu xanh tím than cộng thêm với cả một ít nhũ vàng cho nổi bật nữa. Trước khi làm cái phần nổi thì Huyền sẽ dùng cái đầu bút cọ bản, mình vẽ những cái đường sọc như thế này. Các bạn chỉ cần vẽ tự do kiểu random thôi, không cần phải quá lo lắng đâu, bởi vì là như thế thì trông nó sẽ tự nhiên hơn. Đừng vẽ theo kiểu thẳng hàng nhá. Mọi người nên để gel vẽ vào trong những cái hộp nhỏ như thế này, bởi vì như thế thì nó sẽ tiện hơn trong lúc mà mình làm. Huyền mua cái khay này ở trên Shopee đâu đó chỉ có khoảng tầm 15.000 thôi, mà nó rất là tiện dụng luôn. Mấy cái ô nhựa màu trắng trắng ở phía trong được gọi là cái pan ấy, thì các bạn có thể đặt mua cùng luôn nhá. Sau khi mà vẽ màu trắng với cả màu nhũ vàng xong rồi thì mình sẽ dùng màu đen và lại tiếp tục quay cái đầu bút chấm. Nói chung là vẽ theo một cái kiểu rất là tùy hứng ấy. Đây là cái phần mà mình sử dụng gel 3D hay còn gọi là gel vẽ nổi để mà thực hiện cái phần sợi len hay còn gọi là sợi dạ ở trên móng nhá. Đối với cả cái gel vẽ này thì các bạn nhớ là kéo nó dài ra một chút, mình đừng có để nó bị đứt đoạn quá, bởi vì nếu mà nó bị đứt đoạn ấy thì trông cái móng nó sẽ hơi bị cụp, nó không được đẹp. Lý do tại vì sao mình thích dùng cái cọ bản bởi vì như thế nó sẽ nhanh hơn rất nhiều so với việc các bạn dùng cọ nét. Nếu mà các bạn không có một chiếc cọ bản mềm và tốt thì mọi người có thể sử dụng cọ nét cũng được nhá, không có vấn đề gì hết cả. Vậy là chúng mình cũng đã hoàn thành cái bước mà vẽ dạ rồi đấy. Sau đấy thì mình sẽ chấm tròn bằng cái cọ vẽ nổi màu trắng lên trên, thì cái họa tiết dạ của mình trông nó sẽ thật và nhìn nó sẽ dễ thương hơn. Sau đó thì Huyền sẽ sử dụng tốp lì để mình quét một cái lớp rất là mỏng thôi lên trên phần móng. Các bạn nhớ là chỉ quét mỏng thôi nhá, bởi vì sau đấy là mình lại tiếp tục mình gắn một cái cham lên nữa. Mình sẽ sử dụng một cái cham kim loại. Cái kiểu này thì nó sẽ phù hợp cho những bạn nào mà thích sự đơn giản, không thích kiểu điệu bánh bèo quá. Còn nếu mà ai bánh bèo thì mọi người có thể kết hợp với cả ngọc trai và một chút đá cùng tông màu xanh ghi nữa. Huyền sẽ sử dụng cái kìm để mà tách cái phần cham hình tròn ra, xong rồi lồng vào với cả cái phần móc. Nếu bạn nào muốn phần móc nó lủng lẳng khi cử động tay ấy, thì các bạn sẽ nên gắn cái cham khóa trước và sau đấy thì các bạn hẵng lồng cái hình tròn vào nhá. Huyền sẽ sử dụng keo MX Bond để gắn cham lên. Đây là ở trên móng mẫu thì làm như vậy thôi, nhưng nếu mà ở trên móng thật mọi người muốn cham chắc bền hơn thì nên mài qua móng đi một tí. Sau khi định hình được cái cham rồi thì mình sẽ sử dụng keo để mà nhét vào những cái khoảng trống tiếp xúc với cả bề mặt móng nữa. Chúng mình sẽ cố gắng để keo không phủ lên trên cham nhé. Để cho cái keo nó đỡ bị bong bóng ở chỗ cạnh ấy, thì Huyền lại lấy cái tốp lì và Huyền quét quanh cái chỗ phần cạnh một lần nữa. Tada, lau đi là chúng mình đã có một cái mẫu móng thật là xinh rồi. Nếu mà các bạn thích cái video này của Huyền thì hãy nhớ ấn like và share cho Huyền nhé. Đừng quên ấn vào hình tròn để subscribe nha.